cắn nghe nè. Nghe này mấy kêu ú rồi, nghe là nhãn. Mấy này tắn tinh. Nghe này không biết, nghe này cà tơ. Nói cà tơ mà dày mạnh hơn gà già. Nghe này hàng rú. Nghe này chân vàng. 2 chốt cửa bự có bút cửa mà nổi ghê. Đây còn tơ. Mặt mỏng hay rồi. Tướng dáng của nó. Nghe là tay cũng tốt, này chắc cỡ 3 kg. Gà nuôi đá cỡ 3 kg mốt, 12 gì được. Nó có lưng chà bá. Má dánh mạnh rồi vô. Vậy này mất tiền. Mùa này có kiếm con gà tơ, má mới con bự ký dáng gì.